nha. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime. Đầu tiên chúng ta cần đồ đựng, đồ khuấy, mấy chai hồ, 2 hoặc 3 chai hồ cũng được. Mấy chai hồ bây giờ mình sẽ chuẩn bị 2 chai hồ nha các bạn nha. Các bạn chuẩn bị 2 chai thì càng nhiều chai hơn thì càng tốt. Nước rửa chén. Nước loại nào cũng được nha các bạn ơi. Nước rửa chén loại nào cũng được. Bột giặt trộn với nước. Bột giặt trộn ví dụ các bạn bỏ 2 muỗng bột giặt á, bột giặt nào cũng được nha. Các bạn bỏ 2 muỗng bột giặt á thì các bạn cho tầm nửa muỗng nước thôi. Muỗng nước này nè các bạn ơi, các bạn cho cái này mình bỏ hơi nhiều bột giặt một chút nha. Tại vì mình sợ làm nó thiếu á. Chúng ta bắt đầu làm nha. Let's go. Đầu tiên Linh cầm để hai khuấy nha. Khuấy đây. Thôi nha. Quay đây, quay kiểu này. Thế hả? Quay kiểu này, đúng rồi, quay đừng quay ngang, quay dọc xuống. Rồi, bây giờ mình sẽ bỏ hồ vào cái đồ đựng của các bạn nha. Giờ mình phải lau cái muỗng cho nó sạch nữa, để mình quấy cái này cho nó sạch. Nếu các bạn có màu thì càng tốt nha. Chân hai. Chân không, có thấy chân hai. Đừng có quay thấy chân, thấy tay rồi. Giờ mình sẽ đổ hồ vào nha các bạn ơi. Cái này các bạn làm có khi thành công mà có khi là thất bại. Tại vì lâu lâu mình làm không thành công đâu. Đây rất là nhiều. Đây nha, hồ đây. Mở nắp chai thứ 2 nha các bạn ơi. Hồ này hình như là hồ lỏng, hơi đặc á. Hồ đặc, hơi đặc chút. Ồ, cái chai này nó bị hơi lỏng rồi. Mình sẽ vớt cái này ra nha. Nếu mà các bạn làm có dung dịch là sau mình sẽ chỉ các bạn làm dung dịch sau ha. Tại vì bữa nay mình chưa có chuẩn bị dung dịch nữa. Rồi giờ mình quấy đều lên, khuấy đều nha. Khuấy đều rồi, giờ mình sẽ bỏ một ít nước rửa chén. Tầm 2 muỗng đi. 2 muỗng nước rửa chén, đúng rồi. 2 muỗng nước rửa chén nha. Rồi. Vậy là được rồi nha các bạn. Khuấy đều lên cho nó mà chưa thấy đủ thì mình có thể xem đổ ít nữa nha. Đây, đó nó lỏng rồi nha các bạn đây. Đặc rồi đó. Đặc rồi đó các bạn. Bây giờ mình bỏ xà bông lúc nãy mình đã trộn vô là tốt rồi. Đấy mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi từ từ. Từ từ mình mới có thể bỏ nước đó vô nè các bạn ơi. Giờ nó đã đặc rồi. Các bạn ơi, giờ nó đã rất là đặc luôn rồi nè các bạn ơi, thấy chưa? Đặc lắm luôn rồi nè các bạn ơi. Quá đặc luôn. Mình sẽ làm giờ nó đã đặc rồi nè các bạn. Mình bây giờ làm các bạn nhìn thấy là màu vàng nha, nhưng mà nó không phải màu vàng nữa mà nó màu xanh đó các bạn. Vàng xanh. Nhưng mà tí mình cho bột giặt vào là nó hết màu trắng á. Đây, bây giờ mình sẽ cho bột giặt. Các bạn nhớ là cho những cái nhuyễn nha các bạn nha. Đây. Đây nha. Phải nào. Nó sẽ thành đó các bạn ơi, 100% luôn đó các bạn. Đặt vào kìa. Đây các bạn ơi. Các bạn làm sao mà đến khi nào mà nó đặc nha các bạn nha. Đến khi nào nó đặc đó thấy chưa các bạn liền. Thấy nha. Các bạn thấy đây. Nó hết màu vàng nè. Đúng rồi, bây giờ nó chuyển thành không phải màu trắng nữa mà màu da các bạn ơi. Giờ mình sẽ lấy cái nắp hồ này. Nhưng mà trong video thì nó không có được màu vàng đâu, nó không được màu trắng nha, nó màu vàng á các bạn ơi. Tại vì các bạn coi ở ngoài thì nó sẽ rõ hơn á. Các bạn nào mà muốn mình làm slime nào nữa thì hãy comment bên dưới để bọn mình làm nhiều slime cho các bạn biết hơn nha. Đây mình sẽ lấy tay mình lấy xuống nha. Trời ơi, cái này nó dính lại như là slime tuyết luôn đó các bạn ạ. Rất là vui luôn nha. Chơi các bạn này phải xin phép bố mẹ chút nha các bạn. Đúng rồi, các bạn xin phép bố mẹ nha. Tại vì có bố mẹ cho, có bố mẹ rất là không cho luôn đó các bạn ơi. Đây, trời ơi, slime của mình nó đã đặc sệt lại rồi. Mình sẽ cho một ít nữa. Quá là sướng rồi các bạn ơi, thành công rồi. Một miếng nữa nào.
Rồi đúng rồi, các bạn quậy cho đến khi nào mà nó thành công. Còn các cái loại slime khác là các bạn cần phải rất là khó khăn, là cần phải dung dịch. Nếu mình có một loại slime mình làm rất là đẹp luôn các bạn ạ, là slime làm với nước và dung dịch hoặc là hồ với dung dịch. Hồi trước mình đã làm thử màu xanh nhưng mà nó không thành. Đúng rồi, nó không thành nên là mình đã... Hồi trước mình cũng làm slime kim tuyến nó cũng thành. Nếu mà đẹp. đúng rồi, rất là đẹp. Mai mốt mình sẽ mua mấy cái hũ kim tuyến về cho các bạn xem slime kim tuyến của bọn mình rất là đẹp luôn á. Tại vì mình không có hũ thôi, nếu mà có hũ mình để 3-4 ngày là nó thành màu vàng à. Để mình xem coi. Cái này nó hơi đặc đặc rồi các bạn à. Ngoài đây nè, chả thấy cái gì luôn á, thấy to lắm một nhưng mà quay thẳng lên chỗ này nó biết. Để mình xem nó thành chưa các bạn ạ. Nó vẫn còn thôi, chưa có thành cho lắm nên bây giờ mình sẽ bỏ thêm cái này vào nha các bạn ơi. Xà bông một ít nữa. Các bạn cứ bỏ cho đến khi nào mà slime của chúng ta nó đặc lại là được nha. Làm đến khi nào slime nó của bọn mình nó sẽ dính thành một cục đó các bạn ạ. Nó dính thành một cục kiểu này là nó sẽ thành này các bạn ơi. Mà mình quẩy lên là mình gần thành rồi nè các bạn ạ. Các bạn thấy không? Thấy slime của bọn mình không? Rất là đẹp luôn nha. Nếu các bạn có màu các bạn cho vô thì rất là tốt luôn đấy. Đây, nếu mà các bạn có có màu á, các bạn cho vô thì quậy rất là quậy nó rất là đẹp luôn. Cái này các bạn không nên cho vào nước nha, cho vào nước là đúng rồi, nó sẽ dính tay nữa. Nó sẽ tan cái hồ ra nha. Rồi mình sẽ cho một miếng nữa nha các bạn ơi, cái này nó còn hơi lỏng một chút á. Đây, mình đổ là nó không bị dính vào cái này nữa nè các bạn. Đó, nó đổ. Tí mình sẽ quay cái cảnh chơi của bọn mình cho các bạn sẽ xem coi nha. Đây là slime nè, bây giờ mình sẽ quậy lên. Đây, đó. Các bạn đừng có nè, đó, giờ mình làm nè, đó, nó rất là đẹp luôn nè. Lấy tay khuấy nào. Có rất là nhiều bọt ở dưới đáy luôn này các bạn ơi, các bạn thấy không? Bọt nè. Đó, sao nó quay ngang của đó vậy, quay đứng đi. Có rất là nhiều bọt ở dưới luôn các bạn ơi, các bạn thấy không? Bọt nè, nó đọng ở dưới nè. Đây, đây nha, bọt đây nè, toàn bọt không này các bạn ơi. Giờ mình sẽ thử lấy lên nha. Let's go. Lấy lên coi xem chơi có đã không. Ôi, chơi rất là đã luôn này các bạn ơi. Một cục to luôn. Đây, có 2 chai mà nguyên cục to luôn các bạn à. Các bạn cứ chơi, các bạn xong các bạn hãy rửa tay nha. Đây, chui lắm luôn. Đây. Cái này không thể kéo giãn được mấy nha các bạn. Đó, rất là như là slime gì ta? Slime mềm á các bạn. Cái này gọi là slime mềm. Tại vì slime mà nó không có được có dung dịch á là nó sẽ không có thành ví dụ đặc hoặc là cái gì đó nha. Mình cũng chả biết tên loại slime này là gì nữa. Tại vì mình mới thử nghiệm lần đầu tiên á các bạn ơi. Đây, rất là vui luôn. Cái này nếu mà bạn nào mà có sữa tắm nữa các bạn bỏ vô là nó thơm lắm luôn á. Cái này tại vì mình làm sợ sữa tắm không thành công, mai mốt mình sẽ thử cái sữa tắm cho các bạn xem nha. Đây, chơi rất là vui luôn. Slime này các bạn sẽ lọc làm thành cát động lực luôn á các bạn ơi. Nếu mà các bạn còn cái phần dư thừa của cái bột này nè là mình sẽ để lại. Mai mốt mình sẽ làm slime khác để cho các bạn coi nha. Ê, trong này còn ít nè. Còn ít nhưng mà làm không được. Rồi bây giờ mình sẽ quay cái cảnh bọn mình chơi cho các bạn xem nha. Đây, rất là vui luôn. Khỏi